dissertation on sudden enlightenment. Tối nay mình tiếp tục bàn về cái bài luận án của Ngài HuiHai Thiền sư về cái đốn ngộ. Just to recapitulate, nhắc lại quý vị. He says sudden enlightenment is instantaneously being illuminated, being clear. Okay. Ngài nói là cái đốn ngộ là tức khắc, lập tức nó sáng rõ. You understand everything. You're no longer confused. Okay. Being clear meaning you're no longer confused. Sáng có nghĩa là cái vị không còn, cái óc cái vị nó không còn bị mờ ám nữa, không còn bị mê hoặc nữa. Alright? So then the question becomes from the question was posed at him was so how do you do that? Thì câu hỏi là muốn đạt cái đốn ngộ phải làm sao? He says, in order to attain sudden enlightenment, you need to start at the root. Muốn cái đốn ngộ đó phải bắt đầu từ cái gốc của nó. The root of enlightenment, sudden enlightenment. Cái gốc, cái nguồn gốc của cái đốn ngộ là cái gì? Là cái tâm của cái vị. It is exactly your mind. And the problem with people who have been practicing Buddhism, practicing all forms of Buddhism, whether it's meditation or learning from the scriptures, thì vấn đề tới cái thời buổi những cái người mà học Phật pháp đó, hoặc người ta thiền, hoặc là người ta nghiên cứu kinh điển, sách vở, hoặc là giới luật, họ cứ tìm ở ngoài, họ không có chịu nhìn vào cái tâm của họ. What that happen is that they are attached to external marks. They're attached to sutra. They're attached to Vinaya books. Họ chấp vào những cái kinh điển, họ chấp vào những cái luật tạng, những cái luận tạng. And they stress knowledge about those things instead of looking at the nature of the mind. Thì những cái người mà tu hành họ trật cái chỗ là ta lo nhìn vào những cái kinh điển, những cái phương pháp mà thầy không hiểu rằng phải biết nhìn tới cái tâm của mình. Ultimately, in order for us to become enlightenment, we have to stop looking outside. Mình phải tránh nhìn ra ngoài. Bây giờ look inside at our mind. Phải nhìn tới cái tâm của mình. So that's why that's what slide 17 is talking about. It says, unless you can penetrate to this truth, all your efforts will be in vain. While you're still seeking liberation from external marks, you will never attain liberation. Và cái 18, cái 17 nhắc lại ngày hôm qua mình nói đó là nếu như quý vị mà cứ chạy ra ngoài tìm những cái ngoại tướng đó, thì quý vị sẽ không bao giờ thấy được cái đắc được cái giải thoát hết. Okay, this is so fundamental to the practice of Buddhism. Đây là cái này là cái căn bản của Phật pháp mình, Phật giáo mình. And as you notice, as time goes by, people, more and more people, the monks and nuns and lay people of the future generations lose track of this very, very point. Đây là cái nền tảng của Phật pháp mình mà càng ngày theo cái thời gian đó, thì cái người mấy thầy mấy cô mấy người Phật tử càng ngày càng quên cái điểm này. Now people are chasing after external marks. Bây giờ đều lo chạy theo cái ngoại tướng. What are external marks? Ngoại tướng là cái gì? What are external marks? Ngoại tướng. Temples are external marks. Yes. What else? We say that, oh, this monk here is wise, this enlightened monk. How come his temple is a small temple in Berkeley, for example? That's ridiculous.
Hẳn như ông sư đó cứ nghe nói ông là cái đấng giác ngộ rồi, cái người tăng đã có đắc đạo rồi, mà tại sao cái chùa nó chút xíu như vậy? Okay, so they equate wisdom or enlightenment with the size of the temple. Thì nói cái khác, mà nói là cái giác ngộ nó tương đương với là cái chùa của người ta. All right. What else are external marks? Yes. Popularity, fame, cái gì là nổi tiếng. It's true. The lower level monks are a lot more notorious, much more famous than the enlightened monks. That's for sure. Là những cái người vị tăng ni mà trình độ thấp đó, đấy, là họ nổi tiếng hơn những cái vị tăng mà có trí huệ. Như ngài Tiến Hóa đó, khoảng chừng vài trăm ngàn đệ tử là nhiều. For example, my late teacher, Chinese teacher, Master YongHua, he probably has a few hundred thousand disciples. Vài trăm ngàn người đệ tử là nhiều. Whereas the people who took refuge with him, còn đó là những cái người mà đã quy với ông ấy, khoảng chừng vài trăm ngàn người, I'd say. And I remember seeing an interview on this Indian guru. He's dead now. I forgot his name, but he has very bushy hair and has a streak of white right here. You recognize the description? Okay. Rồi thầy nhớ qua trên cái phỏng vấn một cái ông guru đó, người đạo Ấn Độ giáo. Ông là cái tóc nó tóc xù, xong rồi có một cái đốm trắng ở đây nè. Okay. And anyone remember his name? I forgot his name. Okay. And could be Sai Baba. Okay. Yeah, could be Sai Baba. I don't remember. Okay. But anyway, he says, and next to him is this nice-looking Caucasian lady who is interpreting for him. He's very proud of that as well. Rồi bên cạnh ông có một cái người phụ nữ, người da trắng, đang thông dịch cho ông, okay, tiếng Anh. So he spoke in Hindi, whatever, and she translated into English for him. And he proudly declared that he has 1 million disciples, over 1 million disciples throughout the world. Ông khoe rằng ông có hơn 1 triệu người đệ tử khắp cả thế giới. And guess what his level is? Trình độ là gì biết không? What his level? 6 samadhi. That's it. Lục định thôi. Even lower than most of our disciples. Còn thấp hơn biết bao đệ tử của cái chùa mình nữa. Và có cả triệu người đệ tử. Over a million disciples. Okay, so that is why popularity is also a form of external marks. Thật ra cái danh tiếng cũng là một cái loại cái ngoại tướng nữa, that people are misguided about. Thành họ hiểu lầm. What are other external marks that people look for to equate wisdom or equate success in cultivation? Có những ngoại tướng khác mà quý vị người ta coi đó là cái sự thành công hay là cái trí huệ của cái sự trong cái việc tu hành. What are external marks? What are the other external marks? Ngoại tướng nào khác? Yes, Brady. Wealth. Okay, but monks usually don't say they're wealthy. You cannot tell from the clothes they wear. Unlike they don't wear Prada or they don't wear diamonds at all. Okay, so it's kind of hard to tell, to distinguish wealth. Okay. Okay, what are external marks? Người tướng là sao? External marks. Well, we just mentioned, yes? Disciples. Number of disciples.
Number disciples, bao nhiêu người đệ tử. Okay. Again, so many low-level monks, Vietnamese, Tibetan, Chinese, and you name it, at such low level, and yet they have so many followers. And they sell so many books. So, biết bao nhiêu ông sư Tây Tạng, Việt Nam, ở Đài Loan, ở Tàu này nọ, trình độ thấp dễ sợ lắm mà bán sách như đắt như tôm tươi vậy. Okay. I remember these professors coming to CTTB when I was a novice and quoting from this famous monk. He speaks his all nonsense about meditation, his books. Thì có ông giáo sư đó vào Vạn Thành, đem cuốn sách của một cái ông sư nào đó nổi tiếng dễ sợ ra đọc ra trích ra để mà giảng nói pháp. Mình trong người đó thầy đã biết, cười thầm trong bụng giảng tầm bậy. Okay. So what unfortunately, the one thing that, for example, that a lot of disciples are misguided about is, for example, they go to a temple and they expect the abbot to be kind and compassionate. Biết không? Biết bao nhiêu người Phật tử vào chùa đó muốn nhìn cái ông hòa thượng nó phải là từ bi. So he has to be always has this kindness and compassion and and undisturbed countenance. Khi nào cái tâm khi nào cũng nhìn cái mắt phải là từ bi, rồi là phải một cái trạng thái khoan thai ung dung. Okay? And if you so that's what happens is a lot of monks and nuns and put on that facade and the disciples are impressed. Thành những người mấy thầy mấy cô thấy như vậy bước trước như vậy. I remember these monks who are stressing comportments. Để nhớ mấy cái ông sư mày dạy học trò họ về cái oai nghi. He says you should walk a certain way, đi phải ra sao, how you should smile a certain way, phải mỉm cười ra sao, and it's funny because my friends who went to those temples, and he noticed, for example, when they're talking to each other, they sound like butchers. But then as soon as the disciples come, they suddenly become kind and compassionate. Thầy nhớ mấy con ân sư bạn thầy tới ở mấy cái chỗ đó ông nói là lúc mà mấy thầy mấy cô nói chuyện với nhau như là bán thịt bán cá vậy đó, cãi lộn nhau chí chóe, mà Phật tử mà tới một cái là rồi bụng trở thành từ bi, rất là oai nghi, rất là tuyệt vời. It's all a show. Okay. All right. So that's what happens. You are looking at external marks instead of looking at the nature of the mind. Thành ra quý vị tu mình cái lo nhìn cái ngoại tướng thôi, tìm những cái hiện tượng bên ngoài thôi, không tìm những cái tâm người ta. Okay? If you do that, you never be able to attain liberation. Thì tu như vậy là không bao giờ đắc giải thoát được đâu. It's not possible to attain liberation. All right? Any questions? Ai thắc mắc gì không? That's the background. Now we go to slide number 18. The Dhyana Paramita Sutra says, he says, quoted another sutra of the Buddhist teaching, as you direct your search to outside mark, you will not attain your goal even after aeon upon aeon. Nếu quý vị cứ chạy theo cái ngoại tướng như vậy đó, quý vị tu đời kiếp cũng không thể nào đắc giải thoát được. The difference between Buddhism and the non-Buddhist practices is just that. Cái sự khác biệt giữa cái Phật giáo mình với những cái tôn giáo khác ở ngay chỗ đó đó. Okay? For example, the other religions are always trying to impress upon their disciples using external marks. Như những cái tôn giáo khác á,
họ chuyên môn là họ lòe với những người tín đồ của họ bởi những cái ngoại tướng. For example, they build tall churches. Xây những cái nhà thờ cao đồ sộ. Yes. The churches they're built are much taller than Buddhist temples. Những cái nhà thờ họ xây nó cao mà nguy đồ sộ mà tráng lệ hơn là cái chùa mình nhiều. It's no comparison. We cannot compare against them. And that's why they say this is how we worship our God. Mình tôn thờ với thượng đế mình như vậy đó. Okay? So they stress this outer mark of these monuments. Thành ra họ nhấn mạnh những cái lâu đài, những cái monument. What's monument in Vietnamese? Okay, I look for it. My Vietnamese translator is on strike. Monument. Lâu đài. So and it's fine. It's fine at a low level, but to express adoration, to glorify God and glorify the Buddhas and the Bodhisattvas, there's nothing wrong with doing that. Quý vị muốn what's glorify in Vietnamese? Tán thán Phật Bồ Tát Thượng Đế bằng những cái lâu đài như vậy. Được, it's okay. Okay? It's a form of expression is okay. All form of expression is okay. Okay? But you will never attain liberation. Mà cái vị làm như vậy đó không có giúp cái vị đắc được giải thoát đâu. And if you keep on looking, stressing your attaching to external marks like that, mà nếu cái cứ tiếp tục mà cứ chấp trước vào những cái ngoại tướng như vậy đó, thì ông sư này ông nói đó là quý vị không bao giờ đắc giải thoát. You never become enlightened. Never. Đắc không nổi đâu. Any questions? All right, and the proof is that my master, my late Chinese master, is a great bodhisattva. Bằng cớ là ngài từ Hòa thượng Tiến Hóa là một vị đại Bồ Tát. Okay, in respect for his memory, I cannot tell you his level. Tại vì thì tôn trọng cái hòa thượng, thành không dám nói cái vị biết trình độ hòa thượng. Okay, but he's such a high level, and yet there's no monument dedicated to him. Cái trình độ ngài hòa thượng này là cao không thể tưởng tượng được, mà không có một cái lâu đài nào cái gì á mà để mà đứng tên hòa thượng thế, đứng tên hòa thượng. Tại sao vậy? Ngài nó cấm. Because he forbade us to do it. He says no monument. Không cho phép xây lâu đài. Okay. All right. He goes against the grain. Okay. And so this is very, very, very a serious issue. If while the other non-Buddhist practices, approaches for religions, they use external marks to impress you. Để nhắc lại là những cái người ngoài đạo bên ngoài cái Phật giáo mình, họ dùng những cái ngoại tướng để mà làm lòe với quý vị, lòe quý vị. Okay, they impress you. They say, see, I can levitate. Tôi có thể nhấc lên không được. I can read your past. Tôi có thể biết cái quá khứ quý vị được. Okay, and those are external marks. Đó là cái ngoại tướng hết.
Okay, it has nothing to do with your mind. It doesn't do anything to your mind. Nó chả giúp cái óc quý vị, cái tâm quý vị chỗ nào hết. Okay, so therefore, if you do this thing, yes, you become more famous. Yes, you have more followers. Yes, more people are impressed with you, but you never attain liberation. Thì nếu quý vị làm những chuyện như vậy, học pháp đi lòe người ta. For example, we have this thing called the hands and eyes. Quý vị biết chúng tôi có cái pháp là thủ nhãn. It's a tantra practice. To our lineage, cái dòng chúng tôi nó có cái pháp thủ nhãn như vậy. In this practice here, okay, I know one of my master's disciples is very low level, and he uses one of the hands and eyes to make himself invisible to impress his disciples. Thầy biết á, đệ tử Ngài Thiên Hóa có mấy người trình độ rất là thấp lè tè luôn, mà dùng cái thủ nhãn đó để mà một cái bàn tay đó để mà khiến ông tàng hình không theo cho người ta thấy được. You can become invisible. And I said, when I heard of that, khi nghe ổng khoe như vậy, when I heard him brag about it, I said, a light went up my mind. Thầy sinh ý ngay lập tức. I said, in that case, I can speed, and I can never get a speeding ticket. Thầy nói nếu như vậy thì tôi cũng xài cái pháp đó thì làm sao cảnh sát nó bắt tôi được. Okay. Equally bad. Try to impress. So it's, but the whole point is this particular hands and eyes here, when you practice it, it's designed to bring you to a pretty high level enlightenment. Thì cái bàn tay đó, cái pháp tu đó là quý vị luyện cái pháp đó đấy, giúp quý vị tới một cái trình độ giác ngộ khá cao, pretty high. Okay, it's not meant for you to become invisible. Không phải để quý vị dùng cái đó để tàng hình, để đi lòe người ta. So if you as a cultivator and you practice this transcendental dharma, thế quý vị một cái người quý vị mà có tu mà được cái pháp mà đại pháp như vậy, and then you say, okay, I need to pay my mortgage this month. Tháng này phải trả tiền nhà băng, trả tiền đường nhà băng. So I need to impress some of my disciples, and phải đi lòe người ta. Okay, if you choose to misabuse it like that, you'll never be able to practice it and become enlightened. Nếu quý vị làm dụng nó như vậy, quý vị tu mấy cái pháp này, đời kiếp quý vị không thể nào mà đắc giác ngộ được. It's impossible. So I ask you, a church, is it really worth it? I would rather lose my church and become enlightened than have a big church and never attain enlightenment. Thầy hỏi cái gì nó có xứng đáng là không xứng đáng. Thầy cá nhân thầy chẳng thà mất cái nhà thờ này, không có tiền trả thôi, mất nhà thờ đi không sao hết. Chứ còn mà đắc được giác ngộ, còn hơn là có nhà thờ mà không bao giờ đắc giác ngộ nổi. All right? Any questions? I've seen this throughout the years. I think nhiều quá năm, nhiều người. I witnessed so many in many cases. Yes, question back there. External marks, Master. External marks, meaning that anything that's not your mind is called external mark. External marks meaning outside of you, external to you. Marks meaning that can be perceived. A mark is something that can be perceived by your sense organs. Ngoài tướng là gì? Ngoài cái tâm của vị. Okay. External to your mind. It's only your mind and external marks. Nói cách khác, chỉ có cái tâm mà cái vị và ngoài tướng. It's only two things. Your mind or external marks. Tâm cái vị là tâm, và ngoài cái tâm ra là chỉ là ngoài tướng thôi. So anything your sense organs can see, can describe, can recognize, can perceive, that are external marks. They can be described. Cái ngoài tướng là cái gì mà quý vị cái tâm mà quý vị có thể mô tả được.
Okay, có thể thấy được, có thể cái giác quan quý vị thấy được. It's called external marks. Okay. So for example, a Mercedes has what external marks? Những chiếc xe Mercedes nó có cái ngoại tướng gì? It has a insignia, It has a thing. Okay, it has it looks like a hippie symbol, but it's not. Nó có cái tướng. Okay. It what else does it have? It has E350. Okay, có cái số 300. Those are external marks. Yes. Those are you can perceive the external things that you can describe, you can perceive. They're called external marks. So far, so good. It'll be clearer as we move along. Từ từ giảng cái vị thấy sẽ hiểu cái này rõ ràng hơn tí. Unfortunately, meditation teachers don't talk about this anymore. Rất tiếc mấy người dạy thiền bây giờ không nói bàn những chuyện này. That's what we should be discussing this. Nên mình phải cần bàn như vậy. Okay. On the other hand, Master HuiHai says, by contemplating your inner awareness, you can achieve Bodhi in a single, in a flash. Thì Ngài ngược lại, Ngài nói, nếu như quý vị nội quán đó, thì trong một cái chốc lát này, quý vị có thể đắc được Bồ Đề. Okay. So if you instead of going outside and seeking for more external marks as a way to attain liberation, chẳng hạn như cái vị cứ chạy ra ngoài hoài mà cứ chạy ra để mà tìm cầu những cái ngoại tướng mà để tìm con đường tới cái giải thoát đó, okay? Thì cái đó không có tìm ra được, okay? Whereas ngược lại, nếu như quý vị ngồi quán chiếu cái tâm của mình, okay? Yeah. In contrast, if you return the light and contemplate your mind, okay, nội quán chiếu cái tâm của mình. If you do that, you successfully contemplate your mind, you can attain liberation in a flash. Và cái vị biết quán chiếu đúng đó, thì cái vị sẽ đắc đạo trong chốc lát. So far so good. That's the only way for you to do it. Đó là cách duy nhất thôi. He hasn't said that yet. Any questions? Ai thắc mắc gì không? All right. Moving on. 19. Tấm 19. Question. By what means is root practice to be performed? Vậy căn bổn tu là tu cái pháp gì vậy? So if we contemplate the mind, how do we go about doing that? Thành cái câu hỏi có nghĩa là nếu muốn quán chiếu cái tâm của mình, nội tâm của mình, your inner mind, how do I do that? Làm sao mình quán chiếu cái tâm mình bây giờ? So far so good. Okay. See, now we're coming to the meat of chat. Bây giờ tới cái tinh túy của cái thiền mình. He says, by sitting meditation, you will develop samadhi, you will develop dhyana. Tại vì cái dùng cái pháp môn thiền đó, nó sẽ giúp cái vị phát triển cái thiền định. See, that's why I've been saying this for over 12 years now. I keep on telling you that we teach you meditation in order for you to develop dhyana and samadhi. Thầy nói cái vị đó mà hơn 10 năm thầy nói chúng tôi dạy cái vị thiền không ngoài cái mục tiêu là để cái vị phát triển cái định lực. That's it. The samadhi, the concentration power. That's it. Questions? Ai thắc mắc gì không? So the root practice of enlightenment is Chan meditation. Thành cái nền tảng của cái pháp để mà quán cái tâm mình, đắc cái đạo đó, đắc cái giải thoát đó,
là cái thiền. Yes ma'am, in the back. So in the Hoji, you mentioned that doing the Buddha's name recitation only. It's not different from sitting meditation. You can achieve the same samadhi. I'm sorry, what's the question again? So In the Buddhization, yes? you mentioned that even with silent Buddha's name, if you don't quit too soon, you can achieve samadhi. Yes. If there's no difference. So It's no difference. why is it in this path they said only by sitting in meditation? Why would you want to pick a fight with a monk who's dead already? Người ta hỏi tại sao mà trong lúc mà thầy dạy Phật thất á, là thầy dạy là cái vị niệm Phật á, cái vị có thể được đắc giác ngộ luôn nữa, mà tại sao cái này chỉ nói là chỉ ngồi thiền mới đắc giác ngộ được? Thầy nói trả lời ngược lại, thầy nói ổng đã chết biết bao nhiêu ngàn năm rồi mà cô còn làm khó làm dễ ông làm cái gì? Come on, give him a break. Have you no kindness and compassion? Thiếu từ bi dữ vậy? Okay? He's wrong. Okay? Because back then, Chan meditation is the main practice that the patriarchs used to advocate enlightenment. Tại thiệt ra cái thời xưa đó, cái thiền tông là cái pháp môn mà chính mà các vị tổ sư cần dạy đệ tử để cho họ khai mở cái trí huệ của họ để đắc đạo. Okay? But later on, more developed, more methodologies were developed. Và sau này đó, nó có nhiều cái pháp môn khác nữa. Okay? Why? Tại sao lại có nhiều pháp môn khác? Tại sao nó có nhiều pháp môn khác? Because back then, the people were very sharp. They have sharp roots. To teach them sitting meditation will enable with the most appropriate Dharma door for them. Tại vì thời đó, cái căn cơ mấy cái người tu hành Phật Pháp hồi đó nó cao lắm. Thành ra khi mà quý vị dạy cái thiền, cái tọa thiền đó, thì cái pháp môn mà thích hợp nhất cho họ. That's what it means. Do not pick a fight with this dead monk. Thành quý vị đừng có khinh thường cái ông sư mà đã chết rồi. Especially you Catholic people. Okay? Don't pick a fight with this dead monk. He's dead over 1,000 years ago. Okay? He's simply saying that in my era, okay, sitting meditation is the best way for you to develop dhyana concentration. Thành ra ông chỉ nói là cái thời của tôi, thời mình bây giờ đó, thời đại mình bây giờ đó, là nó có cái phương pháp tọa thiền là lẻ nhất để mà mở cái thiền định, phát triển cái thiền định. Okay. However, in our generation, cái đời chúng ta đó, okay, we have a more mixed bag. Cái thời chúng ta đó là nhiều người tu lắm. Okay. And because at our era we need more different methodologies, different Dharma doors, more Dharma doors that to help more people, they're more appropriate for more people. Mình cái thời đại chúng ta nó cần nhiều pháp môn hơn. Okay, is it clear? Okay, it's still, however, Chan meditation is by far the fastest. Đều phải nói cái vị nghe, muốn đắc đạo đó, cái thiền là cái lẻ nhất. Okay, why is that? Tại sao như vậy? Directly pointing to the mind. The doctrine is, tông chỉ là gì? Trực chỉ nhân tâm. Chỉ thẳng vào cái tâm đó. You see? When you meditate, actually the practice of meditation is actually directly looking at the mind. Cái pháp môn thiền là phải nhìn tới cái tâm của mình. Alright? But all the other approaches are not
Because ultimately you still have to go back to looking at the mind. Tất cả những pháp môn khác, niệm Phật, tụng chú, cuối cùng phải trở về lại trực chỉ nhân tâm, trở lại cái nhân tâm đó mới đắc đạo được. All the methodologies, whether you bow, whether you bow 3 steps 1 bow, whether you recite mantras, quý vị tụng đi tam bội nhất bái, quý vị niệm thần chú, okay, it all goes back to looking at the mind for you to attain liberation. Cuối cùng quý vị phải trở về cái tâm quý vị mới đắc được giải thoát. That's the only way. Okay? That's why the Chan school is a much more direct, much more, much faster way. Thành ra cái thiền tông nó vẫn là cái pháp môn mà nó lẹ nhất và nó thẳng nhất. Yes, there's another question here. Master, I was curious about what you were saying about Chan meditation and root practice. So, if somebody has, good roots or deep roots or whatever, does that mean then they meditated in previous lives? Not necessarily. They could have recited the Buddha's name in previous lives. They could have done other things, practiced other methods in prior lives. Okay. But meditation is the best, is the fastest way to train people I know of. Câu hỏi là những người ta có cái lợi căn, có cái trình độ, có căn cơ cao, có phải là hồi trước họ tu thiền là không? Thì nó không phải. Cái tu căn cơ cao nó không liên quan tới pháp môn tu thiền. Căn cơ cao là quý vị có thể căn cơ được tại quý vị nhờ tu bố thí, có thể tu mật tông, có thể tu luật tông, có thể tu giáo tông này nọ. Là nó không nhất thiết phải thiền. Như cái thiền là lạ nhất. All right. Any other questions? Tấm 20. The Dhyana Paramita Sutra says, Dhyana and Samadhi are essential to the search of the sagely knowledge of the Buddhas, for without these, the thoughts remain in tumult and the roots of goodness suffer damage. Kinh Thiền Môn nói, cầu thánh trí Phật cần thiền định, nếu không thiền định, niệm tưởng náo động, phá hoại thiện căn. All right. So he quoted another sutra, and this monkey is very, very well read. Cái ngài HuiHai này đọc kinh điển rất là tinh thông, giỏi lắm. So he felt compelled to quote the sutras, which indicates his tendency to try to explain too much. Try to convince people. Thành ra cái ông này, ông HuiHai này đó, ông thích trích mấy kinh là tại vì ông thích đọc kinh, đọc điển, đọc kinh, đọc sách, để dùng kinh sách để mà chứng minh cái sự hiểu biết của mình, tức là vẫn còn chú trọng cái hiểu biết. Chứ còn tại bởi ông mới không có đệ tử. Okay, that's why he really has no disciples. Because the knowledge is not necessarily applicable to training. It's not very useful to training your disciples. Mình nói cái tri kiến là để cho nó bàn cãi với nhau chơi thôi, chứ còn lúc mà dạy học trò là cái tri kiến nó thiệt ra không có quan trọng lắm. Okay. Questions? Ví dụ. For example, my teacher, Ngài Tiên Hóa đó, I need to point it out. This is a very, very fascinating thing. Phải nhấn mạnh chuyện này cho quý vị thấy. Hey boy! It is said that one of the key practices is precepts. Nói rằng một cái nền tảng của cái tu hành là giới luật. So far so good.
You need to understand precepts, phải hiểu cái giới. If you don't understand precepts, you will not become enlightened. Quý vị không hiểu giới, không thể nào đắc đạo được. So far, so good. Am I saying anything that anyone has a problem with? Thầy nói cái đó cái đệ tử của Ngài Tuyên Hóa có đồng ý là không đồng ý? Đồng ý. Okay? No guts. Yes. What's your problem? Or just caressing your mustache? Yes. Spiritual powers, supernatural powers are external marks. Yes. That's what the externalists try to do. They try to impress you. Like, for example, I give the example of our practices. We can have the mantras where we recite and we become invisible to your naked eye. Okay? That guy used it on me already. I said, oh wow, this is so cool. Okay? That's external marks. Dùng những cái thần thông, cái đó là ngoại đạo, gọi là ngoại tướng. Okay? That's why we never pay attention. So I see this, I see that. That's another external mark. Nó là tôi thấy được cái này, thấy được cái nọ. People ask me a lot, Master, can you see ghosts? I say, no. Can you see the gods? No. Yeah, and they say, oh, I'm someone who can describe the ghost to me. Người ta hỏi thầy, bạch thầy có thấy quỷ được không? Nói không. It happens a lot to the people who first come to the temple. They say, I went to the other temple, and they tell me that they describe the ghosts and the gods and spirits like that. Can you see ghosts, Master? I say, no. Goodbye. Tới nó khoe thầy đó, cái chùa kia, mấy ông thầy kể rồi ta thấy ma, thấy quỷ nữa nọ. Hỏi thầy có thấy ma quỷ được không thầy? Thầy nói không được thôi, goodbye. Chào quý vị. Alright. External marks, spiritual penetration, external marks. Why is that? Tại sao như vậy? Easy come, easy go. It's not permanent. Nó không phải thường được đâu. Sometimes you can see it, sometimes you can't. Nhiều khi thấy được, nhiều khi không thấy. You know that? You cannot see it all the time. True or not? And what happens when you cannot see it? That's when you're in trouble. That's when the real trouble is. When you see, that's when it doesn't mean anything. Khi mà quý vị cái thấy lúc thấy không mở thiên nhãn mà này nọ mở được thì có đóng được, nhiều khi thấy nhiều khi không thấy được. Lúc quý vị không thấy được là lúc đó là nguy hiểm nhất. Lúc thấy được chẳng nhầm như thế đó. Thấy là chuyện trò chơi. Okay? So far so good. I remember someone walking. Yeah, a monk telling me, he see his disciple walks and go like this. And I said, why you do that? I'm avoiding the ghost. Okay, có ông sư kể nó đệ tử tao biết nó đi cà vẹo né. Hỏi tại sao vậy? Tại nó né mấy con quỷ. Cái đụng nó đừng xúc phạm nó. All right. I know it's too much for Catholics. I admit. Okay. All right. So, where are we? We finished this. Can we move on and talk about something important? This sutra. So this Master HuiHai here, he's very well read. That's why he used a lot of sutras to support his case, to make his case. Thành ra ngài HuiHai là người rất là tinh thông về kinh điển, dùng trích những cái kinh điển ra để mà dẫn chứng những cái lời nói của mình. Okay, and that is why
maybe he have left the Master Mazu a little bit too soon. Ta nói tội, nói là cái người hy sinh thương, tại vì cái hy sinh mình, cái tu hành mình để về lo cho thầy của mình. He sacrificed himself, his own practice, so that he can go home and take care of his old and unenlightened master. So it's a personal sacrifice. Okay, had he stayed on with Mazu, maybe he could be a little bit better. Phải chi mà ông ở lại tiếp với ngài Mã Tổ thì chắc là có thể tiến bộ hơn nữa. Alright. Anyway, so he says, dhyana and samadhi are essential to the search for the sacred knowledge of the Buddhas. Đó là thiền định là căn bản, là cái nền tảng của cái trí huệ của Đức Phật. Okay, without samadhi, the thoughts are in chaos, and the goodness also suffer. Nếu không có thiền định, this is a very important thing. Even though you have to pay attention to these things because the teaching is extremely important. Nói khơi vậy thôi, quý vị nghe không để ý, quý vị quên cái bài học quan trọng này. Okay. Without concentration, without samadhi, nếu quý vị không có định lực, please listen carefully, nghe cho kỹ này, không đủ định lực, your mind will be chaotic. Cái tâm quý vị nó sẽ náo loạn, sẽ náo động. Your mind have so many thoughts arising and dying, arising. Cái tâm quý vị nó khởi lên, nó chết, nó khởi lên, nó khởi chết liên tục, constantly. That's chaos. Cái đó là sự náo loạn, náo động trong tâm quý vị. Okay? And what? That's because you lack samadhi power. Tại vì quý thiếu cái định lực. So far, so good. Okay? As a result of that, vì như vậy, okay, you give rise to evil. And you create offenses. Vì cái tâm quý vị nó náo loạn như vậy, cái ác, những cái ác, cái niệm ác nó khởi lên và cái vị tạo nghiệp vì những cái niệm ác đó, nó tai hại như vậy. That's how dangerous it is. Questions? Ai thắc mắc gì không? This is very fundamental, critical knowledge. Cái này là cái tri kiến cực kỳ quan trọng. People like to learn meditation and Buddhism to, I don't know, to say that I know the Tripitaka, I have a PhD in so and so, I am a teacher of Buddhist theology and so forth, but they have no samadhi power. Biết bao nhiêu người đi cứ nói là tôi là học tiến sĩ, tôi là đi giáo sư đại học này nọ, đại học Phật giáo. I've seen so many Sunims teaching at Buddhist universities, okay? Yeah. And the level is not high enough. They have no business teaching Buddhism. Những cái người thầy giáo sư mà dạy về Phật giáo mà định lực chưa có đó, không nên dạy về Phật giáo. They should not be teaching Buddhism. And that's my problem with my master's DRBU. Cái đó là vấn đề thầy có với lại cái trường đại học mà Phật giáo của Ngài Hòa Thượng Tiên Hóa đó. Okay? I have a problem with that. No samadhi power. They don't know anything. Người thầy những trường đại học Phật giáo Ngài Tiên Hóa ở trên Vạn Mật Thành đó, mà mấy ông thầy dạy toàn là không có định lực gì hết. Dạy cái gì được, hiểu cái gì mà dạy. How can they penetrate the Buddhist teachings? It's a farce. Okay? I have a problem with that. Đối với thầy cái đó thầy không thích. I don't like it. Okay? It's a way that it's secondary efforts. Cái đó là cái nó phí thời giờ của mình. Okay? Life's too short to do that. That insignificant stuff. It's let the other universities do that. Chẳng ta để mấy cái đại học khác, ta chuyên môn ta làm chuyện đó, ta có hệ thống ta làm chuyện đó.
Mình đi làm chuyện đó giống như người ta thì nó vô ích. And you see, why would we at temple do something like that, which is like second class degrees as compared to the great universities? It's a waste of time. Okay? To me, I would rather teach Chan meditation and help these people become enlightened. It's much better use. Còn đối với cá nhân thầy không làm những chuyện đó đâu. Chẳng thà huấn luyện người ta để ta đắc đạo còn có lý được, chứ còn đi dạy những cái mở những cái chuyện đó, it's nonsense to me. Let the UC Berkeley have their own program. Let them do it. Okay, mấy đại học kể để cho họ làm. Okay. Questions, comments. I have a big mouth, so please listen take it with a grain of salt. Please don't look at. Sometimes I'm a small-time monk and I'm bitter because I have a hard childhood. Okay, I have a very tough time cultivating, so I'm bitter. So please take it with a grain of salt. Thầy nói như vậy là nói tại vì nhiều khi lúc tu hành nó khó khăn, nó cực khổ quá. Thành ra nhiều khi mình cay cú, mình nói thành mình hơi cay cú một tí, thì cứ nghe cho vui vậy thôi. Just listen. Just one ear goes in and go out the other ear. Don't remember. Nghe cho vui vậy thôi, không cần phải đồng ý. Okay? It's my time anyway. I still have 10 more minutes. Còn 10 phút nữa. Okay? Slide 21, tấm 21. Please describe dhyana and samadhi. Okay? Thế nào là thiền, thế nào là định? This guy is tough. Cái này rõ ràng. Cái này rõ ràng là cái ông này ông tự hỏi. I think he's asking himself. Okay, no one else. Okay, rõ ràng ông tự hỏi đấy. Okay, so he unfolding his knowledge. Đừng khai mở từ từ. Alright. So what is this concentration? What is samadhi? Nói cái định là cái gì? Slide 22, tấm 22. When false thinking ceases, that is dhyana. When you sit contemplating your original nature, that is samadhi. For indeed, the original nature is your non-production mind. Vọng niệm chẳng sanh là thiền, tọa kiến bản tánh là định, bản tánh là tâm vô sanh. Now, this is the part where I'm complete ignorance. I don't quite understand what he means by this. Okay. Thầy cái phần này thầy không hiểu rõ lắm. Okay. Tại thầy không hiểu cái ý ông nói ra sao. Okay. For us in our era and the way I learn Chan meditation is dhyana and samadhi basically convey the same message. It's about concentration level. Đối với chúng tôi đó thì cái thiền với định đó, là cái danh từ nó khác nhau một tí, cũng nói về cái gọi là cái sức chú tâm của quý vị. What matters ultimately is your level of concentration. Cái quan trọng của cái rốt ráo là cũng là cái sức chú tâm quý vị tới chừng nào thôi. Okay. Now in the Chinese they have the first four levels, they call the dhyanas. Người Tàu đó, hệ thống người Tàu đó, 4 cái trình độ đầu tiên đó, gọi là thiền. Okay. Sơ thiền, nhị thiền, tam thiền, tứ thiền. First dhyana, second dhyana, third dhyana, fourth dhyana. That's how the Chinese describe it. Because it's pretty low level. Okay, hơi thấp. And beyond that, you go to fifth samadhi, sixth samadhi, seventh samadhi, and eighth samadhi. Và sau đó cái nghĩa vào ngũ định, lục định, thất định và bát định. So far so good. So when you say dhyana, refers to a low level concentration. Khi mình nói thiền á, là nói về cái sự chú tâm nó thấp hơn, trình độ thấp hơn. Định á, trình độ cao hơn. So samadhi is higher level concentration. That's what I learn it as. So I don't understand why he says thinking ceases. It's not quite true either. False thinking ceases. It's not quite true when it's in dhyana. Some false thinking ceases, but not all of them. Nói về ông sư này, ông nói là cái vọng tưởng nó ngừng lại khi vào thiền, cái đó không đúng. Khi cái vị nhập thiền đó,
chỉ có một số loại vọng tưởng nó ngừng lại, còn nhiều vọng tưởng khác nó chưa ngừng, thì mới vẫn gọi là thiền. Okay. Thì sau này khi vị tu tiếp rồi mới tới cái định rồi thì có cái càng nhiều cái vọng tưởng nó ngừng hơn nữa. So the more you progress, the less false thinking you have. That's what it means. All right? So the way I learned from my teacher is samadhi is you actually are contemplating emptiness. Thầy biết Ngài Tiên Hóa dạy đó, thì Ngài nói là cái định đó là cái vị quán về cái không. Alright? So for him to say that samadhi is to contemplate your original nature, not necessary. Thầy nói mà định là quán cái tự tánh mình đó. Cái đó là cũng không có bổn tánh, mà cái không đúng nữa. Tại vì nếu như vậy thì bên ngoài đạo nó có tới bát định, thì không đâu có quán tự tánh của mình đâu. So for him to say I have to disagree here based on our new vocabulary, okay, our new reference points. For him to say that samadhi is when you contemplate the original nature, it's not correct, because the non-Buddhist meditation practices also have 8th level samadhi, and they certainly don't get there by contemplating the original nature. Okay? Don't even know what the original nature is at all. Nên họ cũng không biết cái bổn tánh là cái gì, đừng có nói chuyện mà quán nữa. Yes sir, there's a question in the back. Original nature, the non-production and the non-extinction of thought. Yes. These are, listen, these are at your levels right now, these are important concepts that I want to expose you to. It will be quite a while before you can understand what it really means. But these are concepts that at this point here you need to be exposed to try to memorize if you can, eventually become clearer as your level of concentration increases. As you get higher, you'll be more elaboration will come forth. Câu hỏi này là cái bản tính là có phải là cái tâm mà vô sanh vô diệt. Thầy nói cái này là dùng những cái danh từ Phật học mà mình phải cần có những cái danh từ mà quý vị hiểu cái căn bản như danh từ, mặc dầu mình không hiểu nhưng đều quý vị phải biết những cái danh từ này là trong tương lai đó. Cái gì thiền càng ngày càng cao, có trình độ càng cao hơn thì những cái danh từ nó bắt đầu nó có ý nghĩa. Okay, I learned a lot of Buddhist jargons. Okay, and as you progress, these jargons begin to actually become coalesced together. It becomes very consistently well structured. Thành cái vị càng ngày càng tu càng thấy cái Phật pháp Đức Phật dạy hay vậy sao nó dạy có từng có cái cơ cấu nó rất là tuyệt vời, có lý, so logical. Okay, but in order for you to get there, you need to memorize, you need to be exposed to these concepts. That's all. Don't try to understand too much. Thành ra muốn tới đó quý vị phải cần nghe những cái quan niệm như vậy, khái niệm như vậy, chứ đừng cần hiểu. It's not about understanding. It's just about hearing about it at this stage. Hiện bây giờ trình độ quý vị chỉ nghe là đủ rồi. Okay? Don't worry about it. Don't go home and say, you know, Master said about my non-production. What is that? Đừng có về mà nói ông thầy này, ông nói giảng về cái tâm mà vô sanh vô diệt là cái gì vậy? And then you go and look all the books. Like Sunim here, she has so many books in Korean. They explain about non-production mind. Là cái sư cô này là học biết bao nhiêu sách. Họ học 4 năm trời, 5 năm trời, học những sách vở về kinh điển không á. Biết bao nhiêu. You look at all the books, they explain to you this. Nonsense. It cannot be explained. Tất cả các sách quý vị kiếm về cái tâm vô sanh vô diệt đó là toàn tầm bậy không à.
Tại tâm vô sanh vô diệt này không thể giảng nghĩa được. The only way for you to know what it is for us to bring you there. Cách duy nhất một cái việc biết cái này là chúng tôi phải dắt tay cái vị tới đó. You have to go there. It's not meant for you to read about it. Đọc không được. Alright? That's why the Chan school has Vũ ly quẩn sư, bất lập văn tự. Thiền tông mình không bật lắm, tại vì cái đó giảng không được. It cannot be explained to you. Either you know or you don't. Either you get there then you know. You can't get there, we cannot explain to you. Mà dẫn cái vị tới thì cái vị biết ngay. Mà cái vị không tới được á, giảng cái vị không được. Okay, would. So that's why we don't waste time explaining things to you. Explains too much. Ông này nó giảng hơi dài dòng tí. Yes, ma'am. Mr. To be able to reach sudden enlightenment, do you have to have a good knowing advisor? And do you have to be Buddhist? No, you don't. You don't have a good knowing advisor. The Buddha has no good knowing advisor. He reached sudden enlightenment. Okay. I just thought because he's the Buddha, you know. A lot of people become enlightened. For example, Master YongHua became enlightened. He didn't have a good knowing advisor. He basically practiced on his own. Sixth patriarch has a good knowing advisor. His fifth patriarch taught him. Okay, taught him. Đắc đạo, đắc giác ngộ có cần thiền trí thức cần thầy không? Tôi nói không nhất thiết không phải cần thầy. Okay. Có nhiều người đã đâu có thầy vẫn đắc đạo được như thường. However, those who become enlightened without good knowing advisor, những cái người mà đắc đạo mà không có thầy đó, it's much harder for them. Những cái người đó nó khó khăn hơn nhiều. Because the nature of good knowing advisor is to give you shortcuts. Tại cái người thiền tri thức ấy, một cái dùng người thiền tri thức ấy, là chỉ vì những cái đường tắt. Alright? Don't quote me. I'm not a good knowing advisor, so don't quote me. How come I don't give you any shortcuts? Đừng có nói trời ơi, thầy cứ nói chuyện trên trời dưới đất không, chưa giờ thấy thầy cho tôi đường tắt nào hết á. Tại thầy đâu phải thiền tri thức đâu. Alright? There's a question in the back there, and then we have to stop. Yes. In order to get to enlightenment, doesn't have to do with a couple elements. One of them would be you have to have enough blessing in order for you to get to the enlightenment point, or to have a good. Oh, thank you for pointing out to me. No, it's not. You don't know what you're talking about, so don't ask about it. It's okay. Enlightenment is very far away for you, so there's no point. There's no point. I'm serious. Don't waste time talking about things that are way out of reach for most of us. Okay? But I thank you for reminding me that I did not finish my point about my masters. He says, in Buddhism, you need to understand precepts in order to become enlightened. Okay? Phật giáo mình nói là quý vị phải biết giới, giữ giới luật mới biết giới luật mới đắc đạo được. You know that? Right? Yes or no? Có đúng không? Right? Most of my master's disciples don't understand precepts. Đại đa số đệ tử Ngài Thiên Hóa đó không biết giới luật. I know hận sử doesn't. Biết chắc chắn là hận thật không biết đó. I know that. He doesn't. Yet he made it. Mà người đệ tử Ngài Tiến Hóa không biết giới luật vẫn đắc đạo được như thường. Okay? It tells you that knowledge is not about the books. The knowledge here in a practice is knowledge on how to get there. It's not from the books at all. Thành chứng minh như quý vị thấy đó, cái tri kiến này không phải quý vị đọc sách ra cái tam tạng hoặc là đọc cái luật tạng mới hiểu cái hiểu là hiểu cái cách làm đúng
để mà tới đó, chứ không phải hiểu để mà biết. So the knowledge here is knowing what to do to get there, knowing about your mind, okay, in the context of precepts, and how you get there. It's not about knowing about knowledge. It's nonsense. Okay, that's all. Thành ra nói là biết về cái cách tu, cách làm, chứ không phải là biết cái tri kiến chẳng nhầm nhé. So tomorrow, next time we go to slide 23. Lần sau mình tiếp tục cái tấm 23. Alright? Thank you everyone. Good night.